Thưa bác, đạo Phật là đạo giác ngộ, cớ sao không nơi nào dạy? Thưa bác. Bây giờ con suy nghĩ giác ngộ là làm gì? Giác ngộ là hiểu biết là làm gì? Mà ta tu để kiếm tiền. Kiếm tiền thì ta phải bày ra cái chuyện linh thiêng quyền bí, cúng này cúng kia, người ta mới có tiền. Chứ giác ngộ hỏi biết bây giờ học giác ngộ trước mắt là ông Phật không có đây, rồi cúng ai? Nó nội bao nhiêu đó rồi con không biết rồi. Ai cũng có tánh Phật, không đem ra tánh Phật ra sử dụng mà đi tìm ông Phật, Phật ở đâu tìm? Vì thế mà Điều Ngữ Giác Quan có nói câu này: trong nhà có báu thôi tìm kiếm, đối cảnh vô tâm chớ hỏi thiền. Ông mới biết được. Ông nói trong nhà ai cũng có cái tánh Phật hết, trong người ai cũng tánh Phật, đừng đi tìm nó. Không ngờ đói đến thì ăn mệt cũ khổ, không có làm gì hết đó. Tu Thiền Tông là vậy đó. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ, con xin hỏi câu số 12. Thưa bác, hiện nay là thời văn minh rồi, cũng đến lúc phải dạy giác ngộ cho người văn minh này chớ. Sao không thầy nào dạy? Thưa bác. Nói thiệt con, ở văn minh, càng văn minh thì không ai dạy giác ngộ. Tại sao? Vật chất nó nhiều. Giác ngộ là đâu có lấy tiền. Thành ra vật chất càng nhiều thì phải lừa càng nhiều để người ta lấy tiền càng nhiều. Mà ngặt nổi là cái người á, bây giờ hỏi con chứ, bây giờ cúng chùa để làm gì? Cúng chùa để có phước, nhưng mà cái chùa nó cúng làm sao phước? Cái chùa nó cúng, con cúng nó thành ra thành ác luôn, giúp cho cái ông thầy chùa làm cái chuyện ác thì con theo chứ gì nữa. Vì thế mà không ai dạy cái này, là nói vậy. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ, con xin hỏi câu hỏi số 13. Thưa bác, vậy phải làm sao cho người Việt Nam mình văn minh? Thưa bác. Cái này dễ như ăn cơm. Người Việt Nam muốn văn minh, nhà nước cho công bố quyển Giáo lý Đạo Phật Khoa học Thiền Tông ra. Người văn minh, người nào đọc tức khắc văn minh ngay. Văn minh là không mê tín gì đâu chứ gì. Đọc quyển Giáo lý Khoa học Đạo Phật Thiền Tông, vừa đọc xong tuyên bố tôi là người toàn giác văn minh. Vừa đọc xong là đã la rồi. Việt Nam mà người nào làm được như vậy thì nhà nước khỏi cần lo ăn trộm ăn cắp gì rồi. Thấy không? Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ, con xin hỏi câu 14 ạ. Thưa bác, nhiệm vụ đưa tất cả người Việt Nam trở thành là người văn minh là của ai? Thưa bác ạ. Cái phần này nó có hai cái nữa. Nếu người tu là phải giáo hội, còn về lãnh đạo quốc gia thì Bộ Giáo dục. Hai cái cơ quan này là đưa người Việt Nam về văn minh. Giáo hội phải công bố cái này ra, Bộ Giáo dục phải đưa vào trường học để cho mấy đứa nhỏ nó học, nó hiểu thì nó mới trở thành người văn minh được. Còn nó đi thi mà nó còn đi làm bùa làm phép, nó thi đậu, đó là cái người ngu đần, làm sao văn minh được. Thấy không? Thì có hai nơi: một Giáo hội Phật giáo Việt Nam, hai là Bộ Giáo dục Việt Nam. Phải có nhiệm vụ này. Còn không làm thôi, bác chỉ biết, bác nói cho biết vậy thôi. Còn làm thôi, chứ cái này không phải của bác. Bác chỉ là con người nhận được và thổ biến ra. Nay con hỏi, bác nói cho con nghe vậy thôi. Rồi con hỏi tiếp. Dạ, con xin hỏi câu hỏi số 15. Thưa bác có thể nói cho chúng cháu nghe sơ qua công thức đưa người Việt Nam trở thành là người văn minh được không? Thưa bác. Cái công thức này rất dễ. Trước mắt á, mình phải hiểu mình là ai. Mình hiểu mình rồi thì tất nhiên là mình đã toàn năng, toàn giác cái con người mình. Cái ông Phật đó là ông nào? Ông Phật là cái năng lực nào mà kêu ông? Mà tại sao mình sống ở đây phải làm ăn rồi phải bươn chải để mà hàng ngày có cơm ăn áo mặc? Mình hiểu hết ở đây thì tự nhiên mình là người toàn giác, gọi là văn minh rồi. Thấy không? Này dễ như ăn cơm, mà tại không làm thôi chứ. Cái chuyện này đâu không có tốn tiền, nhưng mà đều không ai chịu làm. Chứ làm thì tôi nói thiệt, cái áp dụng này đúng 1 tháng thôi, Việt Nam không ai có ngu hết đó, ai cũng khôn hết đó. Ai không mê tín hết đó. Giống như bây giờ nè, Covid mới vừa phát hiện ra, nói chừng 5 phút cả Việt Nam biết ai cũng đeo khẩu trang. Rồi cái này nói cũng vậy thôi. Mà chú thì cho nói 1 tháng là cho nó nhường, chứ sự thật cái khẩu trang nó nhanh lắm. Một anh chết á, ai không đeo anh chết á, có vậy thôi, thấy không?
muốn cái này thì phải hai cơ quan. Thì bác vừa nói. Rồi con hỏi tiếp đi. Thưa bác, con đã từng nghe câu bác Hồ dạy, một dân tộc mê tín thì dân tộc đó khiếp nhược, một dân tộc cứ dị đoan thì dân tộc đó trước sau gì cũng mất nước. Bác Hồ dạy vậy có đúng không bác? Thưa bác. Rất đúng. Bác còn sống mà bác nói mấy ông đừng có dựa dẫm vào thần thánh mà làm cho dân tộc mình yếu hèn. Bây giờ con suy nghĩ nè, giặc nó đến mà cứ ngồi đó mà gõ mỏ mà lại, làm sao nó đập mình chết rồi, nó cướp bên này. Bác Hồ nói rất đúng. Nhưng mà có một điều đó là tại vì bây giờ người ta mê muội quá đi. Bác Hồ nói không nghe. Thấy không? Bác Hồ muốn cho cái dân tộc mình nó sáng suốt văn minh lên mà mình không nghe. Mà cái này là do ai? Là do mấy cái ông thầy cúng á, ông tuyên truyền. Ông tuyên truyền để cho làm cho cái dân tộc nó ngu đi. Thấy không? Dân tộc ngu là do mấy ông thầy cúng. Thấy không? Mà bây giờ phải chịu chứ sao. Bây giờ giáo hội Phật giáo là do mấy ông thầy cúng nắm hết rồi. Giao xin lỗi á. Có như ông mà ông thầy, ông một khôn, ông giáo hội, ông không dám lấy cuốn sách của bác 36 vị tổ mà đăng trên giáo hội. Ông này cũng gan á. Ông thầy cúng mà coi chừng ông đẩy mấy cái ông này đi mất luôn á. Có nghĩa là toàn bộ hệ thống giáo hội phải là thầy cúng mới vững. Còn nếu mà gọi là thầy sáng suốt là mấy ông thầy cúng chết hết. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ, con xin hỏi câu hỏi số 26. Thưa bác, muốn cho người dân nghe bác Hồ dạy phải làm sao? Thưa bác. Bây giờ muốn nghe bác Hồ dạy thì dần dần phải sáng suốt, đừng có mê muội thì bác Hồ dạy mới nghe được. Còn mình mê muội quá rồi bác Hồ dạy không nghe. Ông dạy điều hay lẽ phải mà không chịu nghe, mà kiếm mấy cái ông thầy nói chuyện tầm bậy tầm bạ rồi thích. Gặp ai cũng lại, ai cũng cúng mà thích. Cái dân tộc vậy là dân tộc khiếp nhược, yếu hèn. Trên trái đất này không có lại ai, không có cúng ai đó. Thấy không? Mình làm mình ăn, ông bà mình chết rồi xong rồi, đi qua thế giới khác rồi. Nếu mà ông làm phước lên trời, ông làm công đức cũng về Phật giới, không ai ăn ở đây đâu. Còn nếu muốn vô dòng tộc thì ông trở thành làm người rồi, thì tự bà con mình làm mình ăn, chứ nó cúng cái gì. Thấy không? Bởi vì thế mà bây giờ tôi hỏi với đạo Thiên Chúa đi, người ta chết rồi người ta không cúng được, có ông bà ta có đói không? Mình bày đặt cúng tầm bậy bạ rồi thiêu dệt thêm rồi nó làm nó sai. Thành ra có con người đạo Phật nó trở thành con người đần độn, mê muội, khiếp nhược, yếu hèn. Đó, con người vậy đó, con người mà nằm ở trong cái thế giới mà tâm linh rồi nó trở thành con người mê muội, không biết gì là lẽ phải hết, không biết gì là khoa học hết. Rồi con hỏi tiếp đi. Dạ.